cô chào con. Đêm đã xuống thật nhẹ nhàng rồi. Những vì sao nhỏ đang lấp lánh trên bầu trời, còn khu rừng xa xa cũng dần chìm vào yên tĩnh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe câu chuyện về một nàng công chúa và một chàng hoàng tử mang hình dáng thật đặc biệt. Ẩn sâu phía sau vẻ ngoài kỳ lạ ấy là một trái tim chân thành. Lòng tốt và phép màu chỉ xuất hiện khi có tình yêu thật sự. Nào, bây giờ chúng ta hãy cùng nhau đến với nội dung câu chuyện nghe con. Câu chuyện Hoàng tử ếch. Ngày xưa, có một ông vua sống cùng với 3 cô công chúa trong một tòa lâu đài trên một vùng đất xa xôi. Một ngày nọ, trong khi vua cha đang suy nghĩ về 3 cô con gái, ông chợt nảy ra một dự định tìm chồng cho họ. Đến thời gian 3 cô công chúa kết hôn, vua cha tuyên bố ý định của ông. Nhà vua nói: "Ta sẽ lấy 3 viên ngọc quý đến suối nước giữa làng. Các chàng trai sẽ gặp nhau ở đấy trong 3 ngày. Chàng trai nào tìm được viên ngọc sẽ là chồng của con gái ta." Hôm sau, nhà vua chọn 3 viên ngọc, 1 viên lục bảo, 1 viên hồng ngọc và 1 viên kim cương. Nhà vua mang chúng vào làng. Vua đi xung quanh các chàng trai với 3 viên ngọc trong tay. Đầu tiên, vua đánh rớt viên lục bảo, sau đó là hồng ngọc, tiếp đến là kim cương. Một chàng trai khôi ngô đã nhặt được viên ngọc lục bảo. Sau đó một hoàng tử đã phát hiện viên hồng ngọc và cúi xuống nhặt nó. Nhà vua rất đổi vui mừng. Thế nhưng sau đó, một con ếch xuất hiện và nhảy về phía viên kim cương, nhặt lấy. Ếch mang viên kim cương đến với nhà vua và nói: "Tôi là hoàng tử ếch, tôi xin được cầu hôn với công chúa thứ 3. Con biết không, lúc nhà vua nói chuyện với cô công chúa thứ 3 về hoàng tử ếch, cô ta đã từ chối lời cầu hôn. Người dân trong làng khi nghe câu chuyện ấy, họ cười to và chế nhạo. Có bao giờ mọi người nghe tin này chưa? Rồi họ bàn tán với nhau. Cô công chúa thứ 3 sắp kết hôn cùng với một con ếch. Cô công chúa thứ 3 đã cảm thấy khủng khiếp. Cô than thở: "Tôi quả là bất hạnh nhất trần gian." Công chúa đã nhào xuống sàn và khóc thổn thức. Không có ai thương cô tin như vậy. Vua cha đã không hiểu con gái. Công chúa giấu bạn bè và cất nỗi đau trong trái tim. Công chúa chìm dần trong nỗi buồn, buồn hơn theo từng ngày. 2 người chị đã có đám cưới linh đình. Tiếng chuông đám cưới đổ dồn với niềm vui khắp làng. Sau cùng, cô công chúa thứ 3 đã rời khỏi lâu đài. Công chúa chạy khỏi hoàng cung và sống tự lập trong khu rừng. Công chúa ăn đạm bạc, uống nước suối, đốt củi, tự giặt đồ, tự quét dọn, tự ngủ và tự chăm sóc chính mình. Thế nhưng, công chúa nghe cô đơn và buồn bã vô cùng. Một ngày nọ, cô đi ra cái hồ gần đó và ngâm mình xuống nước. Hồ nước sâu và lạnh. Cô bơi khá lâu và cũng bắt đầu thấm mệt.
Công chúa đã mất bình tĩnh trong lúc đang bơi về bờ. Cô vội vã cố bơi đến chỗ an toàn. Khi cô công chúa sắp chết đuối, thình lình một con ếch xuất hiện, đưa cô vô bờ bằng tất cả sức mạnh của mình. Chàng ếch đã cứu sống công chúa. Công chúa hỏi: tại sao ếch lại cứu tôi? Bởi vì công chúa còn quá trẻ và công chúa cần phải sống. Nhưng tôi không thể. Công chúa rầu rĩ: tôi là người đau khổ nhất trong vũ trụ này. Chàng ếch động viên: nàng hãy kể cho ta nghe điều đó đi. Họ bắt đầu kể chuyện. Công chúa và hoàng tử ếch cùng ngồi giờ này qua giờ khác. Hoàng tử ếch lắng nghe và đã hiểu. Chàng kể cho công chúa về nỗi bất hạnh và sự cô đơn của mình. Họ cùng chia sẻ tâm tưởng và tình cảm. Ngày qua ngày, họ quấn quýt với nhau. Họ tâm sự, cười đùa, vui chơi và cùng làm việc. Một ngày nọ, trong khi họ đang ngồi bên bờ hồ, cô đã cúi xuống và nói với một xúc động lớn, hôn lên trán chàng ếch. Bốc! Bất thình lình, chàng ếch biến thành một chàng trai. Hoàng tử bồng công chúa trên tay và nói: công chúa đã làm cho ta trở thành người. Bên ngoài, ta giống một con ếch, nhưng nàng đã nhìn thấy tấm lòng chân thật của ta. Giờ đây ta đã được tự do. Một mụ phù thủy đã biến ta thành con ếch, cho đến khi ta tìm được tình yêu với người con gái nào yêu ta bằng chính trái tim mình. Công chúa và hoàng tử ếch đã quay về lâu đài để tiến hành hôn lễ. Hai cô công chúa chị thì lộ vẻ không hài lòng và ganh tị vì những người chồng đẹp trai đã lơ là với vợ của mình, và họ cũng không còn nói chuyện với các cô. Còn cô công chúa thứ ba và hoàng tử ếch của mình đã sống hạnh phúc trọn đời. Bé của cô ạ, câu chuyện hoàng tử ếch đến đây là kết thúc rồi. Công chúa đã hiểu rằng điều quan trọng nhất không phải là vẻ bề ngoài, mà chính là tấm lòng yêu thương và sự chân thành bên trong của mỗi con người. Nhờ trái tim nhân hậu ấy, phép màu cuối cùng đã xuất hiện. Hy vọng câu chuyện đêm nay sẽ mang đến cho con một giấc mơ đẹp và một giấc ngủ bình yên. Bé của cô ạ, bây giờ hãy khép đôi mắt lại, thả lỏng cơ thể và chìm vào giấc ngủ ngọt ngào con nhé. Cô chúc con ngủ ngon và hẹn gặp lại con ở câu chuyện tiếp theo vào ngày mai.